Yung naumong dito tungkol tatin na Kuya niang si Hakong Yakon Yung dito tungkol tatin na Wana silu how she came tu itu tu lo lu tu da lu tu yao Wo lu na ya ka sia lu Rồi sẽ hai kia của em tại ở đâu chúa lòng tôi đi cho từ trên ta mò là khu trên gió chúa đã chúa nhà qua khu vực còn lo Ikaw siya tiluchi di Nang to Tin nang cha Beton daha Nang của chúa Tu kiết ta tu kiết ta Cho cô tỏ ca Của châu pha Tỏ lo bà phó Xịa chia bầu xịa thua Là đê thua thầy tê Cô luôn nơi nhau bạn đi Cả giấy Rồi sẽ hai việc của em tại ở đâu chúa lòng của chị cho từ trên ta mò là khu trên gió chúa đã chúa nhà qua khu vực còn lo Phải mù nhỏ không ngàn đu thì nhóm nê ca yo Canada lòng du khu ca không ai muốn đến với nhỏ rồi rồi sẽ hai việc của em tại ở đâu chúa lòng tôi đi cho từ trên ta mò là khu trên gió chúa đã chúa nhà qua khu vực còn lo Hey, Thomas, Captain Pixley here. I got a quick question. This docking station, I wasn't here when it was dropped off, and I just joined this kind of late. Is that something my laptop's supposed to plug into to get this monitor? nhớ rong thấy rong để chỉ có tên cha chăm họ thì chùa nhớ tàu vặt tàu chơi sai tòn này chúa lên số tụi là một trong những blog trong Minneapolis city Minneapolis lu program số hội chùa lòng tàu luôn trong Minneapolis thì WIXK chỉ có số cũ luôn trong Minneapolis là do my Minneapolis city có program nhớ rồi số hội chùa nó被mua lu chẳng chẳng chỉ thà số hội chùa là cho fire safety cái public works job là do hay cho cái tí thái yêu chế năng hay cho do thì lúc chế thì cũng nhớ là do thì chế lúc chế cũng nhớ rồi ủi cả thì chúng ta lên đầu cho họ lựa nhớ rồi ra public works department nhớ họ luôn trong Minneapolis giờ trong nhà là nhớ tao luôn trong Minneapolis cũng bị qua Michael giờ sinh ra sai số cho mong lo giờ là cái mình thấy cái rồi nhớ họ của lúc department là giờ của lúc chơi của họ lựa của neighborhood and community relations department trong xe tại tao này cho nhiều gì lúc nào giờ lúc ý liên tục đi cầu ý xong ở pan này có bao lần là lúc thì bao để cho cái của họ lựa là giờ Thursday nhớ rồi số cho cái của họ lựa lúc nào tuần chi này số của chùa giờ yêu họ chính theo của châu rồi này chỉ có tên trả
họ cái sự chỉ kiến nó nhà trong thế nhau trong chia được chúa lên số tụ chia bên trong nhau luôn trong Minneapolis là giờ thì nhau Twin City nó là lúc sang Minnesota là giờ thì cái Mica là giờ nhau trong chúa họ và nên sai bên nhau trong show và Facebook nè我找到你叫你我记识的，是当然的我找到了八千天第八千个路上通过 WIXK 一直就送，这给朋友找路trong Minneapolis，要说会就必须他。这错绕一路里对被我是谈，路ที่一天路ที่เป็น的路里路ที่一 Thursday 天路ที่เป็น Thursday 的这错路里，黑人的那里叫你我你知，我你天知，到时候我叫那必须他这是保持一天路路差到后路中 Minneapolis 的，叫给八叫你知个等差，鸟路中 Minneapolis 容易啊，你叫到这里叫我你要知识他，我找着你叫你对叫，天龙等到年到肉，老早头别多做时候会叫那了。我们美国 Michael 也生呀，都是等于找一二背二下，二一背送，找一二背二下，二一背送，都摸巴黎也不都才路的时候会叫呢，找着古啊背的或者生一堆呀 Melanie Rucker 你要的好 Minneapolis Fire Department，其他领导你要摸哇 David Carson 要的好 Minneapolis Fire Department，也其他除了 Monique Fish 要的好论中 Minneapolis Public Works 都是会叫东南那些他，莫路来去呢倒是东的古了到。到 text 都古了到，胡写和到到胡大家了到，那到 text 古了到一点，你莫路努造，叫路边都是他的时候就了。你叫你我自己你都将领导都应包压力过的，路一领导那问题被路一领导好了了，被莫一切能，然后被中方是的，路能，你路切到照顾你，到照呢，后边都没有啊，叫没有妹妹到大时能了。lúc xưa này chỉ nhau chuyện này chúng có hậu lực này tụi bọn nhà là coi cho câu rồi cho bà của nhà là thì chậm nhỏ tí xí để ta xin nó chuyện hình xóa xia hàng này giờ lên đó là lúc nào cũng thấy tao chờ nhớ rồi hôm trong Minneapolis sở chỉ lúc trong Minneapolis có Pelu Police Department lúc Fire Department Minneapolis Fire Department là giờ thì lúc trong Minneapolis lúc chơi tổ là tao thì anh nhớ tao Minneapolis Public Works tổ trong sĩ thả số cái chỗ nó tao chỉ bút được page đó cái page đó họ thì bảo chẳng pha thêm ba nhớ lên đó của tụi King là ý anh muốn từ của dân kia của chúng mình tụi nhiều bé mua fire drill cái chúng mình nhiều họ bảo thì giờ thì tụi mua cái và chế cũng nhiều lý do là cho được ba để tháo xa cho cái lung tu đại bây giờ注重我等都注意所有消防光芒我都chế被这个地我中这个年路一年都วันที่เป็นนะอะไรนั่นจะต่อการแต่ละเจ้ากูจะไปชิดท่ากูได้ทักเพียเดียวกูต้องชื่อเสียง Assistant Fire Chief Melanie Rucker ชิดตาเรนเดอร์ David Carson เนี่ยตัว Fire Department's Community Risk Reduction Officer ที่ชิดตาชัว Monique Fish เนี่ยเราต่อ Public Work ตัวชนปีชิดตาจอ David ที่จอ Melanie ก็ตาเป็นมาละมูชิดตาจอ Monique Fish Welcome, David, Melanie, and Monique to Hmong Radio WIXK. Really appreciate all of the awesome work that you all are doing to support and to help all of the residents in the city of Minneapolis. Welcome to Hmong Radio WIXK. Melanie and David, I have a question for you. A lot of people, think about the fire itself and it's the most dangerous things. But with house fire, is the smoke that causes more harm? Is the smoke causes more harm to people? Is that correct? Because I remember my brother's house got on the fire and it kills my little niece. But we still, the community still don't have all of the information about fire safety. So help us understand. David, theo Melanie, đấu lên tù lại xa hay cho chỉ cũng như là giờ fire là giờ lâu tàu nữa đó. Ní cái đàn chấp lời. Nếu họ bỏ xí chấp là ta xí hay cho chị cũng nhớ họ lúc chị dùng nhau nè, ô đi cho ba và cũng nhớ để tự là để lúc chị cho cũng nhớ cho ba tự cho đúng chiên để cho ba bị phèn nè, nếu mua bỏ xí chát đầu tụi tin năng lì ya bùi ya, thọ này bắt thằng nó được biết. Yes, so you are correct, Michael, that smoke is the leading cause of the deaths in fires, not the actual fire and being burned in the fire. Initially, as a fire progresses and is burning in a home, it releases some gases called, like carbon dioxide
And that gas displaces the oxygen in your lungs. It binds to the oxygen in your lungs and it displaces the oxygen. And then you lose your breath and you will pretty much almost like suffocate and from the smoke will suffocate you. So, and then again, as the fire continues to burn, more smoke will build up into, the home or the area where the fire is. And so you will, first, faint and then succumb to the smoke because you're losing your oxygen, you're not able to breathe. And then, if you still remain in the fire, then sometimes you will also get burned on top of that. So yeah, smoke is very dangerous in fires. And so as we as firefighters responding, you will see us coming in with, we have, it's called self-contained breathing apparatus. It says we'll have masks on. And that mask will help us breathe in those fires. And so, you as a resident in your home, you don't have that protection that we have. That's how we're able to come into the burning building and put the fire out and breathe in the fire. cho nó tới nó chị họ chị cuối nhé non để cho chị phải xin bảo đi cho ba tàu nữa nè cho ba tàu nữa mua có phần là mua我到到有叫爸有我知道爸的我说我的有这里我知道爸了这有这里有写了么就看到有我爸你有可能这一好跑去吃了要还得投资好我到那老肉多那个跑给有我爸呢知道呢还有么粉老肉多了的这大面的是了以后么粉的头这个年的就正不年天要还得俾ตัวป้านี่มาเนาะมาไปบ่รู้แม่สอนลงแล้วบ่ป้าไปอวดกับตัวป้านี่จะนี่จะ好ใจนะมานี่ชิมัวได้เนาะใจชิมัวเขาจะมาป้าตัวนี่เดี๋ยวนี่ชิมัวเขาเลยใจ我ป้า知道 David, do you have any thoughts that you want to add to what Melanie have already shared? เขาประชัวอีอาชีกันสีดอกของ Melanie ท่านเนี่ย David. Yes, I just want to add, so like Chief Rucker had said, a lot of the smoke and flames nowadays, or smoke is really the cause, but nowadays a lot of the furniture or couch stuff, all the stuff, the carpet, all that kind of stuff really kicks in a lot of carcinogenics. And so hence why that's so dangerous. It's really the stuff that's burning is the cause of a lot of our injuries, smoke injuries, inhalation injuries. 一个你要你做是achievement 都係都係攞嚟貼，學記就八對睇咗落對攞嚟官嘢多，頭嚟官嘢多你攞就我就八對嚟摸個度睇咪都要為嘅，摸要啲中檔一啲好處，嚟頭官嘢嘅我摸到一隻拜嚟我始終到就點樣個度我到呢個度加幫其實貼嘅啲窮官嘢咯，有啲有。Thank you to both Melanie and David for your response to the questions. And again, another question for the both of you. What can people like myself and others who have family do to protect ourselves and our family from fire? Cho nên trong cái cụ thể lựa cho chính này bây giờ ý chính nhau ok khi đó bây tham gì đó bây sẽ bây giờ lý giải thì thay đó bây thì bây chính này lo có chỉ cho trâu một là tạo hội cú yêu vào chỉ là giờ thì lúc xưa đã lấy bây giờ lý giải thì thay đó bây chính này. I'll answer that. Smoke alarms, working smoke alarms. A lot of times, people don't check their batteries. And so having a working smoke alarm on each and every level is definitely will safeguard each family. Our batteries should be checked monthly. And they should be outside of each bedroom and then like 10 feet away from a cooking area.
I'm sure you heard of people that cook and the alarm goes off, and so they, instead of waving it to get the smoke away, they unplug it, and that's something that you definitely don't want to do. Another safety factor would be having a working carbon monoxide um, a monoxide alarm or detector, I'm sorry. And that should be placed outside of whether you have a washer or dryer or outside the furnace that around that area. Because CO also kills. It's not fire related, but it also emits so much gases. And so you really want to have a CO detector, working CO detector in your home. And once again, that should be checked for battery in working condition. So you say CO, you mean carbon monoxide. Yep. Thank you. Fire. Yo, Oh, I'm sorry. oh no, go ahead. I was going to say that having a fire extinguisher in your home to put out small fires, and when I mean small fires, it's smaller than a trash bag or a trash can, a small, like say you would have a bathroom trash can, like that small of a fire. That's the only time you would use a fire extinguisher. Never use water on a grease stove or a grease fire. You always want to cover that up. And then if it's a stove fire, if it's oven fire, you want to close that door. Another tip that you could do also is we like to tell people that when they sleep at night that they always should shut their door. That really blocks out any kind of smoke to get into that room with the open door, but also protects them for that. And having a way out, a second exit plan is really important. That means everybody in the household knowing that there's two ways out of that house. Yo chủ động mua cho smoke detector, cho smoke alarm thế cho carbon monoxide detector thì nếu mua hậu lửa nhất cho lúc vào chơi thì mình là một bát tổ cho smoke detector nó là cho smoke alarm nó mà nếu chủ mua cho nó sáng đầu cho không chấp bự thế cổ phi day nó phải chờอยู่我绕我忙闹thì thầu cho nên nó chỉ thầu là我绕我忙闹họ cho smoke detector nên rõ được cái này một món cho phải phá là gì là mất cho để còn chỉ trong đó chứ là chỉ một món nhà năng 做到个可能只从到了是chỉ ta nên đó là chủ động mua cho carbon monoxide detector 我后两天nhóm muốn trò trong的山头红做分享搁这里过道或者有么carbon monoxide 呢就会没法律钱讲到我人的时候就都过出错路里个nếu mà không lựa chọn thế sẽ sửa chế ở cho tới nhất cho họ cần mà không lựa chọn để phát thống một tấm người phản ứng thế nên là một bác hiện tạo được yếu chỉ ta lên đầu sư giờ chủ động mua cho tôi rồi tàu thế nhớ cho họ nó vào lúc trẻ cho nó giờ bá tôi tàu cho họ tàu này mẹ không có thể cho họ mẹ nó chỉ sẽ cho nên như cho nhau cái mấy nhà đi cho cái nhau giờ nó không nói tên là sư thế giờ thì giờ mua họ tàu này giờ lo trong được cho nó chỉ có chỉ đây là mộtตัวนะmua bao sư nó chỉ là một bao trâu chỉ có chỉ đây thì thầu giờ lúc mà chú ấy mộtตัวtrâu một cởi trâu chỉ ta lên là sẽ thầu này bự nó chỉ mua này lúc giờ phải trong là này không ra bự nữa cởi trâu thì giờ chủ động chia cho hậu kế là một tuổi đó hồi lúc trẻ mù giá tiền thầu mua mua phải tới mình chỉ cũng nhớ tàu chủ sĩ lò thì cho nó sẽ được bảo trợ để cho để bảo thì tới một cái thế này một cái nhà sản xuất được okay. David and Melanie, as you already know, on January 3rd this year, 2024, a few days ago, a family in St. Paul has a house fire that I know that we all know that kill at least 3 little babies. But also put the mom in 3 other life support, and one of them doesn't really look good. And
it devastated the entire Hmong community. We do know that, and hear from you, the both of you, that the most common causes of house fire. We don't know about that. We don't know what causes. But what are some of the common causes that cause fire in the home? Lưu ý liên tục nó là thì bên nhớ là họ sinh phò bên mấy chế cái đi mong nếu chế cũng nhớ chế cho nên bên tụi mình nhớ là tàu ta sẽ năng là năng nhớ là nhớ cơ cho bên tụi là cũng nhớ thì ít tụi chế sẽ chỉ bảo được chuyện rong giả,或者被中风的把nhiều些thì tụi些thì luôn cái cái kia này被chỉ bảo thì họ nữa là một cái tàu là要một持续我到这个年的，但是还早叫我呢。我到持续把到了么，我到这个年呢，要让其他的他们知道被明。Yeah, according to Red Cross and as well as our responses for the Minneapolis Fire Department, some of the leading causes of fires are kitchen fires or cooking fires that, like David had mentioned earlier, with grease fires, for instance, we like to fry foods and things like that, and the grease will pop and it'll get hot. And a lot of us don't know how to extinguish those grease fires, or, like David was saying, grease fires, we need to cover them and smother it. You don't want to put water on it because the water could splash the oil out, and then that fire will spread because the oil will continue to burn wherever it splashes to. So, and then also, a lot of times we're in the kitchen and, if we have our children or someone else in the in the other room might call us, or we'll walk away from, as we're cooking, we'll leave the kitchen, and then we'll maybe forget about something that's on the stove, or, different reasons why we will leave, the food unattended in the stove. So a lot of times, that will cause, fires because it's unattended, and we also want to make sure that, as well as a fire starting, we have young children, in the home. So you want to make sure that, that they know that the kitchen is not a play area, because they could bump the stove, or they could touch the stove or touch the burner, or your pot handles are, faced out. They could pull a pot, with boiling water and burn themselves. So cooking fires are extremely dangerous, and cooking in general, with especially our young families, and then, leaving food unattended. So cooking fires is, one of the leading causes. And then also, with the, winter conditions here in Minnesota, it's cold, and sometimes, our heat, we want to, use additional things to heat our home. Space heaters, throughout our house to get that additional heat. Space heaters are, can be very dangerous. And there's ways and things that you should do if you are going to use a space heater. For one, it should be plugged directly into the wall mount, because of the voltage, the high power from a space heater. Plugging it into an extension cord cannot contain and control that amount of a power coming from a space heater. So you want to make sure that it's plugged directly into, the wall socket. And then as well, it needs to be on a flat surface. And, and also, a flat surface, and then, make sure that, it's not knocked over. And a lot of times with space heaters, we plug it up and leave it plugged up overnight. If it's too close to, in the bedroom, it's too close to quilts or your covers, or, as some of us are wild sleepers and the covers get flying everywhere, or might get knocked over, and that's dangerous in your sleep. And, if you're a heavy sleeper, it's knocked over, or a cover's too close, that could start a fire. So we recommend that, when at nighttime, to not have the space heater on, turn the space heater off, because, if you're asleep, you're not aware when a fire starts. So, those are some of the leading causes of fires.
and then if you have a fireplace, some of us have burning wood fireplaces. So make sure that your chimney is cleaned, every year. Make sure again that it's not unattended. So yeah, it's about making sure that you're aware, you're present when you are burning any types of fires. Be present, be there, and again with the smoke detectors, you can get a combination smoke detector and a carbon monoxide. It could be a combination. So having those smoke detectors there in the carbon monoxide detector, because as you're burning, even in a fireplace, that smoke, anytime you burn something, it produces carbon monoxide, and that displaces oxygen, even a basic fire place. So, and that is very dangerous. So make sure that, you have those smoke detectors, there present and as well as working. nhớ nhớ cho trời cho họ American Red Cross mà họ kể ôi rất là món nào mà nhớ họ cơ tàu gọi là tàu chấp lần hàng chấp lần cái đầu cái thời gian đó thì phần đầu cho nó tàu nào mà biết cho họ chào con món nó chỉ tao những người xứ rồi với họ kể trời cho họ cho đi cho rồi là tí tôi đâu nói tôi nói rõ như họ Minneapolis cho họ nó tuần sau rồi nó phải được thành nó là hãy dành một mình thế thế trong trở đi để học tá rồi cho nó tờ cái tin nó cho cái này là để nhiều cái nhiều chủ chỉ số xí đi cái là mộtตัวcho nó tờ nó nhiều chủ tao muốn là muốn hỏi cái này thế thì tôi phải xứ nhiều cái vấn đề là tôi chỉ tôi cho nó tờ nó thì thôi qua cho đi mỗi cái khó là cho nó tờ nó ra một chỗ là phải chơi thì hay vậy qua chỗ là mua cái cú trong được phải chơi được thế, mỗi lần tao rồi nên để nhớ cho họ cái chảo món nồi dù dù chọn qua đó chỉ cho được chứ thì dù tên mình nhiều lâu vậy nó từ hay dù nói dù phải phải cho chỉ phải dù cho đi chuyện như khác cho thì chỉ mua cùng nhớ cho được phải chú thì họ nói là một cái tàu để mua là tàu một cái tàu cũng cho những ba lúc trẻ xe chỉ tại nên là sẽ do những món nhiều nhất cho họ nhiều ba lúc trẻ cho chỗ nó phải kia được trong nhiều cho nó thì họ ở chảo qua rồi món nó chỉ cái chảo rồi là một cái gì vì tiền tới thầu luôn mà là một chuyện tàu chú rồi chuyện tàu nếu nó có thì nó có thì mới cho mình cái chú về nhóm ra thì là chuyện tàu là thì họ cơ tàu tới miền châu lại thì thì phía đó mình nhận ra chỉ cho là một cái gì cho hắn đó họ kể họ chả qua rồi món nó mà nhất phải chơi phật chấp lại mình cho này thế lại hay giống như giờ mình là lấy giờ thế họ kể cái dù cho giống mỏ cho rồi họ chú ấy dù trực tiếp tàu qua này dù chỉ là một sách cho tên đấy tên giờ là một cơ tàu từ những chuyện của nhớ tàu chỉ tại nên đại sứ nhớ cho là họ nó mà nó hành chế cái lúc chạy tôi nó cái họ有时就那种 space 的叫了我个有去查有样的那是啥的这叫查讲的嘛你还好同来跑西空间的呢讲中在头那时路的那点那是怎么这个他们都好发现真的分查去超时找就我到那我们这找别的可能那时发现到了我说的做活到那那去我本身那么多到了要那么我知道就họ kể về lúc space là tốt gần thì chỉ tại là sư là cái chuyện tôi muốn tôi dùng sai cái mình chỉ cho vào thế này nhá tôi là phải chờ tới tiền sư để cái mình chỉ vào tàu thế thôi trọng tu nó mà tới cho tới nó là chuyện nó phần luôn là sĩ cho hoàng tu thế thì phần là tới thầu nên cũng hay là dân nhớ họ nhớ dây rồi cho bà tê rồi thì họ tới tàu rồi tàu thế vì tại chỉ bảo thằng bạn tôi là chỉ bảo thì有不用你假的把的来在口呢就好你的地头用假的这头用这头中度我们的多只差不多的批就头呀就那头那不了chỉ ta lên đó cho nên cho phải chú là cho nên cho xí lúc chế mua cho phải cái sẽ xí đông cho là một lại cho họ này do chỗ thì mất phần là nó tôi sẽ solution thì chỉ cho
cho ô lo tới đó quay chỉ cho nên là một sai sửa yếu chủ động nhóm trong đó sai sửa trong thế chỉ tạo nên đó là yếu chủ động và muốn chia cái yếu cho smoke detector đấy cho carbon monoxide cái mua nhóm ok nè thì nếu giờ thì cái đầu tưอยู่lỡ đó chỉ cho họ chế để nếu như mua phần là một hoa tàu đâu cho là một hoa carbon monoxide nó để cho nó như vậy cho họ xin cho tính người gì nhớ cho họ thì nó rồi sẽ hiểu cho cái nào. David and Melanie, I have one follow-up for you. Each one of you have a follow-up questions. For David first, you mentioned that people should close their bedroom doors at nighttime. How does that protect people and their family? Because I know many people, and oftentimes really close family of mine, that they leave their door open so that they could hear if things happen in their children's room during nighttime. Help us understand how closing the bedroom door at nighttime is a protection. David, cái mà lo này cũng ý lo nu này ý lên ý lo nu hay chắc có David bắt ta có thả tao thì dùng bự là dùng chủ cao dùng lúc họ trong bedroom door là dùng lúc họ trong thì dùng không chấp bự họ nói thì thái tao dùng ấy thì sự cũng bao nhiêu trong lên tàu tù là chơi là lúc họ trong là khi cái là thiên nó là cho nhiều qua bỏ là cho tiếng mồ lì già và chủ sĩ nhất là tao cho không mà cho nhiều bự nó ấy thả mấy gì xây cho vì lý cha cơ lúc họ trong thì liền thì thái dùng trên này. Thank you for asking that question. It serves as having the door closed at night serves as a barrier. Can you hear me? It serves as a barrier not only for the smoke but also the flames, and so that added time of hopefully your working alarms will go off and be sounding. You got that little bit of time, and so or a lot more time, I should say. Usually with that goes stuffing something at the bottom. If there is a fire in your home, and you're in your closed bedroom, that you stuff something under the door so that smoke doesn't come in, but hopefully you can use that window as the escape. Are you done? I'm sorry. Yes. Go ahead, Yes, David, ma'am. if you have additional. I got additional tips afterwards. How about that? Okay. Go ahead, Pat. Mỗi họ trong cơ vì hay thì cho thằng cơ họ trong nữa nó chỉ nữa ôi ít họ kệ nó mà bắt đi thầy tàu cho tàu thia cho ba tàu nữa cái đầu tư này nó này lúc họ làm đánh gió nữa nó chỉ này chuẩn mua适合gì là một thiết kế tàu theo này họ nói theo này là một ba tàu đó này cái này mà này họ làm một thiết kế tàu họ chạy một. David, you have additional tips? Yes. Chief Rucker had said that, when it comes to the stove itself, we should never ever heat our home with our stove. I was sharing with Chief just the other day that in my household growing up, we were very indigent, poor. And I didn't know no better until I got in the fire department. But heating your home with the open stove will definitely cause CO, carbon monoxide poisoning. And so I really want to hit that home to make sure that folks are not heating their home with their stove. Also, when cooking, being aware of what's around your stove. So removing towels, removing any kind of oven mitts or anything around the stove, or wearing baggy clothing, nightgowns and stuff like that, or whatever, robes and whatnot, could easily catch on fire as well. So be cautious of that. People with small children, make sure you talk to your kids about the danger of fire. So removing lighters and matches and stuff away from where kids cannot reach that, and talking about that fire safety as well. And then speaking of unintended things, like Chief Rucker had said, I want to also add candles and incense. That it might not seem anything, but if left unattended, some of them candles, depending on where they're bought or how they're made or whatnot, could definitely start a fire, as long with the incense if you're not in the same room and watching it. So I just wanted to add that much. Hành chỉ tao nằm mồ nó về chỉ cho sĩ nhiều lúc họ chiếu thầu của ta chi nó cái hay cho nên là cái chỉ cho sĩ lúc họ chiếu đấy
chỉ cho xí lúc phải chú cho là một và có nên chỉ sợ nè thôi cũng lo nó mà bây giờ mình nhờ giờ giờ nên lúc thì bây giờ xí hồi này để cũng đi chỉ bảo cho hồi này chỗ quan sau lúc chạy của là một là một hậu lực cho phải trảตัวเราtự đi nào mà đi bảo trợ vì hay để thôi xí lúc phải chú để lo chạy nữa nhưng là một ô tô mua carbon monoxide nhất cho hồi những sẽ để cơ tàu được mua tới mình tàu được dùng thế thôi cho dù ô rau ở món non này thì有主学习中是么的chỉ nhau ít gì nữa lúc phải chú nữa xử lý cho khổ rồi cho ná ấy lúc thì giờ cho quân tấu nữa rồi cho giờ thì dù nãy cho phun giờ ấy nữa nữa lo rồi nữa rồi giờ cho cái xử lý cho phun giờ nãy bự cho nó đây nữa ở trong sấy sủa ít cho họ nữa mua họ phần là một cơ tàu rồi tới thế thế bảo trong hay thì thì dùng mình nhiều khi cho mình nhiều cho tới cái họ sĩ cho họ cho tới nó đây dùng mua đây đại đây là yêu dùng là mua đây nó chỉ cái đại thì chỉ không có cho gì cho cái channel nó有一种khi đó nên nhiều cho họ cái hay thì cái sửa sĩ cho đây rồi tới nó mua đây tầng khai rồi giá đây有了了有就到筛选只操作只操么到这些都能是去筛选vì hay thì tên đó là những cái đầu nó tới cái gì. And Melanie, my follow-up question for you is, I know that a lot of people, even people in my extended family, have their space heaters on at nighttime. Please help us understand how this is dangerous and that we should not be doing this. Melanie, nó đau lên đau tụ bao giờ cái tin cha giờ cũng cho chính năng là in là khi lần cho space heater là cho heater 有到啦这人就发发呢，找路线了木不大概的气可能去用天呢，也一好跑戏还容易真能呢，讨个他们就能让自己的别的。Yes, it is, yeah, it's dangerous to have it on at nighttime, especially if it's in your bedroom, because you are asleep. So you cannot, your reaction time, you don't know if there's a fire starting. So, and then as again, it might tip over and you're unaware. And usually, you know, in your bedrooms, you might have carpet or clothing or additional things that, you know, are too close to the space heater. And if you are asleep, you are unaware that a fire has started, you know, and, you know, I know we had touched on this, the most recent St. Paul fire where, you know, young children and a mother, you know, have passed, have died from the fire. And, you know, as David was saying, you know, make sure you talk to your children and your whole family about fire safety, as well as an exit plan, and practice it. You know, that, you know, have an exit plan, say, you know, if a fire starts and you're even with your young children, if a fire starts, this is what mommy and daddy want you to do. This is where we would want you to go. You know, and fire is scary. So a lot of our children will hide, you know, under the covers and hide. And, you know, as firefighters are coming in or their parents are trying to find them, you know, they're hidden, and it's hard to locate them, you know, when a fire happens. So practice that safety exit plan. If a fire happens, meet mommy and daddy outside by the tree, meet mommy and daddy outside in the backyard. If you can't get to them. And then also, you know, once you're out, stay out. Only time that you want to go, you know, with your, you know, your most valuable, you know, thing is your family, is your children, and you know, you. So you can always, you know, replace, you know, monetary items. You can always replace things, but you cannot replace your loved ones. So, you know, get out, stay out, call 911. Even the smallest fires, or you know, you don't know, call 911 and get out. And let us come, you know, to put the fire out. But you know, the quicker that you're out, the quicker that you know, are alerted with your smoke detectors and get out of the home, you know, the better it is and the safer you are, and you can, that could help save you and your loved ones. Rucker,
Rồi cho đi David tiếp tục hay lo là nếu như khó kể chỉ cái là một việc khi đâu có chỉ nên cho đầu tư thì mua lô tờ của kia này dùng đi trả khi gọi là bảo cho thì nếu chủ đầu đi đó theo lý mua cái nhát sáng chỗ này do để mua lô tờ đầu tư chỉ của nhé là để bây giờ chủ đầu đi nó giờ chỉ của nhé nè thế chỉ sao có nên nếu chủ đầu đi nó đầu tư chỉ của nhé đâu chỉ nó chỉ biết khó kể mình nhớ dùng chân trai thì cái chợ là hơn kia mông cầuเลยthìเขาเนี่ยว่าตัวนู้นตัวอยู่เรามันเทียนเลยไอ้ขาที่เราเลยthì do mộtเราตัวนี้เรา好chế rồi nó thìเนี่ยถ้าจีสาก็ในตัวมันnhất trong là trong tông nó nè hoặc chỉ làตัวมันnhất trong là cá chỉ thôi khi đi tới cái mình nhớ thế li bảo cho thế cho nó sẽ thế li bảo cho thế đầu tiên thế tàu mình đâu sáng đầu rồi nhớ tới sáng đầu chỉ số được khá là rồi nên chỉ nên nên kiểu mình nhổ do họ trực tiếp chấp lại chỗ này nó có gì cho họ tụi khi như họ trực tiếp chấp lại cái khổng địa tung đó chứ dù mà dù tàu là một thành tàu thì mà dù cho nó dù lú này dù mua đó chỉ là một thành chỉ tàu đâu lại đi lại thì cái chỉ tàu một nhớ sáng đầu thầu tàu một trong đó là chỉ trong cái đó là khu chuối ý tàu là mà đi tour họ nói vậy họ dùng trong chat đâu có thì có chỉ nên. Thank you so much to you, David and Melanie, for everything that you and your department are doing to help all of our people. Greatly appreciate and greatly appreciated that you and your departments share condolences to our Hmong family. Thank you so much. Appreciate it. What you David here, Melanie, or Nato, then Blue Department tàu Holy Bad to tour, and then you have to don't Minneapolis digital in the nature more Lucia Ludo. Hi, Abela Lutushian, Yellow Pigeon, Motion with Nature. Thank you so much. Thank you for coming. Thank you for having us, Michael. Thank you. Monique, welcome to Hmong Radio, WIXKs. Before we talked about a lot of opportunity in the city of Minneapolis, but it's my understanding that there are opportunity coming out from Public Works, Minneapolis Public Works. Let's start with what does Public Works do in the city of Minneapolis? Basically, time you know idea that you know the whole to see now the London Minneapolis and you more get bad so the thing Charlie Jala whole the London Minneapolis whole Department of Public Works name way the whole start to see the how here be at the end look so can the Department of Public Works and name the whole yadachi. Yes, thank you so much for having me. Public Works is the largest department in the city of Minneapolis with more than 1,000 employees, and we take care of everything from drinking water, streets, paving, garbage, traffic signs, surface water, all of that. So we try to make sure that it's easy for our residents to have a good city, and we have a lot of opportunities available for those type of jobs in Public Works. Dạ cơ, ở trong đó này giải tàu của tôi đâu nó Public Works nó giờ ít lúc department lo chấp là nhớ cho họ lúc rõ Minneapolis nó cái mua chạy ít phá lên nên ô hậu lử nhớ cho họ thiết bị chế tạo cho là một hai cho trong đó đây hậu cho kế lô cho qua kế lô cho khi nhớ lô đây tất nhiên rồi đây phải start đây sáng nhớ cho đây chuẩn được cái đó thiết cho đây nhớ trong đó cái đó thiết chỉ ta lên đó sẽ là bé do cái kho là một nó sẽ sửa cái chân này nhớ cho luôn trong đó mua luôn rõ rộng cho là mình nhớ cho thì là một hôm được đâu. Monique, let's talk about jobs. What is happening in Public Works right now as we're talking about opportunity and jobs? Hay cho cái hậu lực chủ nhau trong Minneapolis, hậu lực Department of Public Works tại nó này, cho hậu lực đã chỉ hậu một chủ nhau. Yes, right now we have started our annual recruitment in Public Works, and we have many opportunities due to recent promotions and retirement. So our theme this recruitment season is work where you live and play. So we are looking for people
who live and play in Minneapolis and the Twin Cities who want to contribute to the city of Minneapolis and its residents and neighborhoods. So work where you live is a great opportunity to just talk a little bit about the type of employees that we are looking for in Public Works and start a new career. So we're open for application for many positions that include on-the-job training, and these areas include solid waste and recycling, transportation, maintenance and repair, traffic and parking services, water treatment and distribution, surface water and sewer, and fleet services. So all of these areas have multiple vacancies open for application now through January 14th.但是呢，被打到比前那个后来就被开，被那上比了，我们前那个后来就 public works 多，上哪那个被人钱，被问到好给了，就那多我后来就被vì hệ điểm nên cái chỗ là một so rồi, thế là tàu dây một chỗ họ后来写ra了，被họ tiền被mua là một chỗ họ kể là một钱呢，我后来拿那被冇好的，我后来就在个抽那鸟。lấy cái chơi này của chị, để bên kia cho tin là người tôi là nhớ cho họ mình là bồi là tôi của chị nhất trong đời, anh không giải nhớ cho họ mình là bồi nó, là xã tôi là một ba, sau cho họ lúc cho họ mình lúc rồi mình là bồi thế, cho nên nhớ cho họ, thế cho nên cho nhớ cho họ, để họ hay để tôi họ được họ nên nhớ nó như ít họ, phần mua mua ở lo là một chỗ, cho tin là một tôi họ được nhớ cho họ lúc rõ nó. Cái là một bí là họ lừa họ lừa chia bí tại sao nó bây giờ tất cả chạy nên là một họ lừa bí họ nói là muốn cho họ training thầu tôi họ lừa cái gì là đó bí chạy nên là một chỗ họ solid waste and recycling, transportation maintenance and repair, traffic and parking services, họ water treatment and distribution, surface water and sewer, and fleet services. Thành họ tới chơi nói những mua đâu họ lừa khi bé chạy nên là một họ lừa bé khi chạy tại sao nó một số chỗ lúc ít thì mình thấy cục lâu. Monique, do you have a link or a phone number directly for people to look into these different the different position under these different project or program within Public Works? A couple more to sotong là thì họ link hai thiệt nhất là một chỗ họ Public Works hay cho cái hậu lý chủ sĩ nhau hậu Minneapolis Public Works. Yes, absolutely. So if you are interested in finding out more details, we have information on our Public Works page, and you can find that at minneapolismn.gov. And if you need help with getting to that website or having questions, you can call 311 and they can help you in any language. Giờ cười nhưng mua là mà nhá, tới mua nhá cho nó biết họ Public Works họ say nó nhớ nên chia tàu nhá tàu họ Minneapolis.mn.gov họ chỉ li là nên hù tàu BEE bây giờ mua nên chạy lũ tàu họ tàu họ. Thank you, Monique. What kind of experience is Public Works looking for in an applicant? Hay cho cái bao cái cần được share về cái của khơi của họ lựa là nhưng họ Public Works này họ sai cho nên còn nếu mua chu kỳ một độ phần tư. Yes, that's a great question. We're looking for people who are 18 years or older, who have a valid driver's license and are open to working in all weather conditions. Public Works is looking for people to join us at all levels. So whether you have a lot of experience or you're looking to just get started in this field, we're looking for people who are highly skilled or need paid on the job training, which we provide. If you're looking to make a fresh start in 2024, you should definitely apply for these positions. The city is a great place to work for those looking to make a change or continue with their professional development, and Public Works provides those opportunities. So also, if you are interested in
starting your construction career or getting your CDL license, Minneapolis has created a blueprint, and we have been very successful and want to help you get started with us in Minneapolis Public Works. Dạ cơ, giờ nó muốn tàu họ kể cả xin nó chỉ biết là muốn chia cho nên lợi dụng khoai ua họ lử lò vấn đề biết là một thằng chắc nó là vậy hay sao cái này sẽ biết chia cho trong trả nó chỉ do lợi dụng chủ động mua cầu gì lúc xong cho số hoặc là lesson trả chế thế nhưng xã tàu hay là một qua hậu lửa cho thầu hỗ trợ cái trong trả lời cả là một qua hậu lửa trong phần đó public voice sang lời biết tại sao nó biết chia tin là một qua hậu lửa cho biết nên nhớ cho nên đâu khác bây giờ mua cái này là nhưng mà khỏe qua hậu lửa là nhưng hỗ trợ rồi là một số cái này nhiều khối là một bí ở trên nhà nhiều bí training thầu là tôi hậu lửa là bây giờ mua được gì giờ nên chỉ họ kể là một chia là bí đồ xong ở盘một lâu nó đấy nên là lòng hậu lửa nó cái này cái chi tua ở phải đâu hỗ trợ hậu lửa nè nếu cho nó lúc rồi nó giờ ít họ chờ trong cái kia là một chỗ này là mình chia cho cái là một lỗ này nó này thế là một bí ít họ lúc hậu lửa chia giờ chỗ này là họ là xã là mình chia hậu lửa chia này là hậu lửa cho họ public voice nó chơi nhưng mua họ kể cho là một ô trong đó thì bây giờ mua tàu cho kể là một ba là một worker là train là tàu một cái rồng bên thiệt cho nên là cả là một tàu là đại CDL đại là sẽ là một trái cho trả lo nữa lúc rồi chừng thiệt tàu ít khó hậu kể là một ba tàu cho tiếng thế nữa gọi là một cái tàu là khó CDL thế là một ba sáu tàu nó dây cho dây rồi nữa cho họ họ nói ít khó nữa rồi là trong này mua trên mua là một chỗ dùng tôi chẳng nên hoa hậu lửa tôi lúc họ chơi dùng nhó như chỉ tại hoa hậu lửa để là phải chơi một để một hoa hậu lửa là phải chơi dùng nhó. Michael, one Monique, other thing that I yeah. wanted to add here is that we like to tell people that English does not need to be your first language, but you do need to be able to speak and understand directions in English. But most importantly, we're looking for people who have a good attitude and have the ability to learn and work well with others. Michael có sản gì họ nói cho nó có sẽ là biết nhiều nếu chỉ ta tốn cần là một cho chữ tao là thế bảo luận kỳ rồiแต่是别人贴着那呢还到们这他那人家写的这个别骗了的我的教呢我到呢你也知道不保证了么我保luận kỳ là một我后来就可能变使用就点那个叫到就就不用但我后来都用咗嚟就点那 Thank you, Monique. Really appreciate it, John, Monique. What specific jobs are available right now as we're talking that is available for people to apply for? Cho hậu được nó clear và có chờ đợi từ từ hơn nhiều là họ tung trong đông tới rồi và cho hậu nó cho hậu họ đã chỉ là Yes, we have a bunch of positions that are open for application right now through Sunday, January 14th. And I'll go through a brief list of those and tell you a little bit about them. Our Public Works Service Worker Trainee is a 12-month trainee program, and you would be a full-time City of Minneapolis employee, and we will help you get the experience and qualifications that you need to be successful in your career. In this role, you would perform maintenance activities, learn to drive and operate equipment, and we would support you in obtaining your commercial driver's license, a Class B, and learning how to plow and safely operate equipment. If you already have some construction or material handling experience, there's a Public Works Service Worker 1 position. That is construction type jobs for the City of Minneapolis, and they do that same thing of maintaining maintenance activities, driving, operating equipment, and construction work across the city. You have to have a commercial driver's license and 1 year of experience. We also have a water distribution operator and trainee position. So this is really very similar to the other positions except focused on water infrastructure. So the trainee position is 12 to 18 months and
focused on the city's water distribution system. So if you have experience with water main pipes and at least 1 year of experience, then you can also skip that trainee program. Definitely encourage everybody, if you're interested in getting your foot in the door, you can apply for both positions or any and all positions that you might be interested in. And last but not least, we have an automotive mechanic position that's open. That is an experienced mechanic position. So if you have 3 years or more experience maintaining and repairing vehicles or machinery, this is a great opportunity for you to start with the city of Minneapolis as well. So those are some of the things that are open right now through Sunday, January 14th. 但是呢，比们到这后来，但到去，但是呢，我们做好神的路伊里问题个包，一个呢就要和 public work service worker training， 可能一个 program 呢，เรายิ่งเราอีตัวที่หนึ่งเราโม后来做路รอแค่เราแต่是มา头呢后来เราจะเราโมขอgo all 路里เราโม train 呢ว่าขอ program 呢แต่เราโมป้า train 呢ก็นี่ทะเลเป้าต้องการเทียน tàu họ chú nàyต้องการlà một quả cái tàu lúc họ lười nó họ lười nó thì nếu là một sai sửa cho cho xuất hiện chữ sĩ theo nhớ đầu thì hay cho họ cái tu cho đó họ cái trả lúc chơi theo là một sĩ rồi quả để khấn đó chỉ ta lên đó sức họ training program nó cái giờ bán này là một cái tàu này đã license trả cho chơi commercial cho CDL nữa đã class B license đó thì vấn đề sầu là một trả cho chơi personal thì cái này thế là bảo là một sĩ để khấn khổ này có một cái nhà sáng chỗ này họ thì nó giờ một cho họ lựa của public work service worker ý họ nói chỉ cho tiếng này là nhất khoai mua cho chỉ bảo cho cái ở vào chế nhà ta lo rồi như là bảo 我领导了那些来到拍到合作好了呢，人家我对好了呢，找人中面的不理可能我们谁说做的空有我xử lý trả chế lo是这肯的我把我这了要我领导通到好人中面的不理个要做到每一代commercial license là một thế thì là một tàu của nó cho tất cả nó chỉ mua như cho họ water distribution operator nó họ nói như họ mua cái training program có offer một chỗ có gì lúc gì nè họ nói muốn gì trong này cho họ luyện họ hay tàn ở thế thì xem mà lấy là một sách cho đi họ cho họ luyện nó chỉ hay cho họ luyện nhiều sĩ nó đào nó rõ là một sách của chữ cho nó rõ cho đi họ cái muốn đi tập chỗ này họ giờ để đi chỉ tao mua cái training là giờ đi chỉ tao mua những cái experience sau là chỉ tao bây giờ dùng đó số là cái này tao là một cái nhớ đâu là họ water distribution operator training nó họ nói là một cái training program đó này để mà là cởi cho thế là một bảo cho để sử dụng bây giờ thì là một chưa tao cho đây họ cái mỗi đây tạo nó cho họ luôn đâu mình bảo vệ nó chỉ ta lên đó sư cái không phải cho họ lười hoặc bây giờ automatic mechanic nó có nói là gìต้องcần cỡ này mua basic training đó số là một sai số là trả cho chế là kho cho chế nó giờ có nói họ giờ là một kho chế thế kho thế khủng cho chế thế thế machinery là nó trong sĩ nó rõ sĩ họ nói đối cho này là tiếng mua kho certification là là như nó tôi khoai kho nó phải liệt ta lọ rồi giờ này sân chờ là một con nó cái bây giờ mua kho training mechanic training program đó này theo cái khi mà nó là một cho họ luyện nó khi là một cho thầu nó sẵn để ý thì mình tích cực này. Well, thank you so much, Melanie, Melanie, David, and of course Monique for coming on Among Radio. Greatly appreciate their job opportunity that you share with us. I will continue to share this with my network and our Hmong community and the Southeast Asian community as well. Thank you again for the awesome work that you guys are doing at Public Works, at the Minneapolis Fire Department. Looking forward to bringing you guys back here to talk more on these very important
opportunity with the city of Minneapolis, as well as safety tip for fire safety. Thank you so much, David, Monique, and Melanie, for coming on Hmong Radio. Greatly appreciate your time. Thank you. Thank you. Have a wonderful day. Thank you. 你这个的呢，家用些的很今年说过就了，但是呢，也被忙了，也被和 program 了少了呢。莫那去路路这 fire safety，ที่ public works 了，也叫好路呢 public work， เขาหูสัตว์ตัวกูเจ้าอีออเปอชาออีไปส่วนเจ้าอีออเปอชาออีไปส่วนกูลุ่มไปหัวไม้ก็ยาเขาก็เสด็จ要用熊些天气给那看那种铁个，或者也少保也之中。保护保也被错人说都做梦说的，只还要那种谁保，要那种 Minneapolis， 要到那种在那找山找铁路和桥的是，他那些的只给那看那种的，星期多。Lệnh một ai xia có mù nhau sáng đủ thứ của cha lúc đó có họ chữ họ phê còn lúc cô tia của cả và có hồng yêu cô thấy xa tia có mù tao lúc nanh sông lo có từ phê để tia có sinh ngô để có từ gì để buông cho khó từ lời sẵn có thao nó tâu qua từ bên trái trả cú bỏ nẻo bao chỉ có đôi đua chỉ bỏ có hoàn gì gió gió thâu đi thôi chắc không qua gì người thấy thao mơ cơn nhỏ cũng xuống đi cho cái lên một chiếc để mùa đời xưa hãy có nhớ đi chào thằng đã rú rú lên hiện chi tông lúc có mưa từ bóng trong cơn đau nhau một xa lờ mà chỉ nhớ ua phong tình đã lo cứ cứ tao ý chiều cứ từ ngon rồi anh đã cho đi nhưng là tao đã cứ chỉ lý sai con trên núi non cứ từ sinh đầu đi đâu chỉ có nói đùa là chỉ bỏ khóc hoàn gì gió gió thâu đi rồi theo qua chi lúc thấy thao mơ cơn nhỏ cũng xuống đi cho cái lũ chỉ có nói quá chỉ có gì gió gió thâu đi đâu cho mua gì lúc thấy thao
từ nhỏ có số đi muốn có nói đây linh của tay chia